Ở đây có những bãi cỏ đang chuyển sang màu vàng, rất là đẹp, nên Vi cũng tranh thủ chụp hình quay phim một chút xíu. Và để mà vô trong tới đây thì các bạn sẽ cảm nhận được cái không khí thật là mát mẻ và trong lành. Vẻ đẹp của thác Pông Vua không lặng lẽ như Cam Ly, cũng không tuôn đổ suốt một dòng như thác Pren hay thác Đam Ri. Dòng nước ở thác Pông Vua nền nã và dịu dàng khi tuôn đổ qua nhiều tầng. Vẻ đẹp này làm cho thác Pông Vua trở nên rất đặc biệt, và khi được thu vào tầm ngắm, thác cứ giống như làm suối tóc mềm mại của cô thôn nữ nào đó chốn cao nguyên. Với những ai lần đầu nhìn thấy thác Pông Vua Đà Lạt chắc chắn sẽ phải ồ lên ngạc nhiên vì vẻ đẹp ngút ngàn nơi đây.